Giấy cam kết chuyển nhượng đất. Chuyển nhượng cái chỗ đất này cho mẹ à? Không cần phải làm cái tờ giấy đây đâu. Thì con cũng chỉ ở một thời gian đấy thôi. Sao đâu cứ ở đi. Không, anh sẽ không nhận đâu vì chỗ đất ở ngoài anh chỉ là mượn anh ở tạm thôi. Con này, con ở đây chờ mẹ nhé. Mẹ là đi chặt cây kia nhé. Con cứ ở đây chờ mẹ thôi. Phải đi cho mẹ đâu. Chạy rồi, đợi được không? Cái này là không biết là đi cái nào được nhỉ? Cái này có hôm nay cái nào hết mà con vào một lần cái này thì
con mình nghỉ ngơi một lát nữa mẹ con mình thay quần áo xong đi làm. Mẹ quá nghỉ một lúc đấy. Mẹ con mình đi thay quần áo xong đi làm đi. Ngồi ra hết rồi nhỉ con. Bẻ bẻ thì đổ đây xong rồi nhé. Con ơi, cái này cứ phát thế này cho nó khô xong con mình dọn dọn xong là con mình làm để trồng dưa nhỉ, ra riêng ấy. Bây giờ cũng gần Tết lắm rồi. Ăn Tết xong mẹ con mình làm trồng dưa hấu để bán nhỉ. Còn bán nữa có nhiều thì mẹ con mình ăn. Nhiều đấy. Nhưng chỉ khó làm để bán một phần. Thì con này
thế là con ơi, hổ mẹ bóc ngô xong vui đi vui. Bóc cái con bóc xem quả nào già thì con bóc hết vỏ đi, quả nào còn nên ăn thì để một tí vỏ để tí về mẹ con mình luộc nhà ăn, còn non ấy thì nên ăn thì để vỏ, không thì bóc hết là luộc. Để vỏ thế này đó. Quả ấy, cái bà này ấy, cũng cẩn thận phết đấy nhỉ, sợ mẹ con mình không cho cái chỗ đất ở dưới này, không cho mẹ con nó ở, nó phải bắt mà mẹ con mình phải là kỵ làm cái giấy nó mới về ấy. Nếu không được cái giấy kia nó cứ ngoài đấy mà đòi thôi. Giả sử mẹ không cho chỗ đất đấy hai mẹ con ở thì chắc suốt ngày bà đấy lên nhiễu hai mẹ con nhỉ, cho đất rồi cho ở rồi còn bắt mẹ con mình làm giấy nữa chứ. Bà đấy chắc mất nhiều lần nhà nó, bây giờ nó khôn rồi, nó phải bắt mẹ con mình làm cái giấy nó mới chịu về. Với lại con à, chúng con bảo làm cái giấy chuyển đất cho mẹ con mình ấy, con biết có làm xong chưa? Con cẩn thận nó lại đòi lại cái căn nhà của mẹ con mình thì mẹ con mình là không có chỗ ở đấy con ạ. Bây giờ ấy mẹ con mình chỉ có mấy cái chỗ đất đấy thôi, chỗ nền nhà nếu mình không thằng con rể này, nếu mình không cẩn thận thì nó làm, không biết nó làm cái giấy sang tên cái đổi cái sổ kia ấy, không biết có làm xong chưa. Thì mẹ con mình thấy bà như thế mẹ con mình cũng phải rất cẩn thận, không cẩn thận thì chỗ đất của mẹ con mình đã giao cho hai mẹ con kia ở rồi, bây giờ còn mấy cái nền cái nhà này thôi, nếu mình không cẩn thận thì mẹ con mình mất chỗ ở đấy con ạ. Hết sức tỉnh táo vào nha con nhá, mẹ thì mẹ già rồi, mẹ con tỉnh táo mấy nữa, mẹ nghĩ là thấy rất lo ấy, cũng làm theo bà đấy, không làm theo bà thì không tỉnh táo thì mình mất nhà, thì mình không có chỗ ở đấy con. Bà thì trước cũng mất nhiều nữa, nó bây giờ nó khôn lắm. Chỗ gà vịt của mấy con mình ấy mình phải cảnh giác nhá, không thì sợ bà ở ngoài này nó không có cái gì, sợ bà lại lên bắt trộm ấy, mà mẹ nghĩ là cứ nói phòng thế thôi, không biết giờ này bà nó còn hay đi bắt trộm không. Nếu thay đổi tính thì chắc không bắt trộm đâu, nhưng mà sợ nó không thay đổi được tính thôi. Đấy, như thế là mẹ nghĩ chắc là không thay đổi được tính mấy đâu. Lên nhà mẹ con mình đấy, cái mẹ con mình có gà có vịt nhiều thế này, mẹ sợ là nó có ý định còn lên bắt trộm ấy, con phải hết sức cẩn thận nhá, tỉnh táo vào, không thì bà nó lên thấy nhiều thế này của bà không có thì nó bắt trộm mẹ
con mình lúc nào cũng đi làm thế này thì con không hay ở nhà nữa. Con của mẹ. Ô, trời này, trời mưa. Bên mẹ đi lấy củi đi đâu nhỉ? Chưa thấy về đâu. Trời mưa to nữa. Muốn à, muốn. Muốn đi. Ngồi. Phải im. Mẹ đâu mà giờ tôi về thì mưa đấy. Ô mẹ này, sao vụ dậy về thì cũng chăn chiếu thì gấp hết nhỉ? Trộn thế thôi. Thua đấy. Sao sớm ngủ dậy mà chăn nó không kịp gấp. Tham thụ một thằng chịu. Vậy khó gấp cái chăn chịu. Thế nhỉ? Ồ, cái này nhỉ? Đầu kia đầu tiên mua cái đệm cho mẹ. Chả đi. Ở dưới đấy nhỉ? Giấy cam kết chuyển nhượng đất. Có tên của mẹ ấy nhỉ? Tên của Nhật nữa. Mẹ đọc tờ giấy phải lúc nào ấy nhỉ? Số mệnh đất này. Mệnh đất nào ấy nhỉ? Chỗ mệnh đất hai mẹ con tôi đang ở. Mảnh đất này à? Thế nhưng mà mảnh đất này nó xin ở cơ mà. Từ hôm nay hai mẹ con tôi chuyển nhượng mảnh đất này cho bà Sùng Thị Tiến. À, hóa ra mẹ mình lên trên kia đòi hai mẹ con Nhật kia chuyển nhượng cái mảnh đất này mình đang ở này cho mẹ cái gì.
Sao mẹ làm thế nhỉ? Ui dồi, trời mưa quá. Thì lấy tao không được. Mẹ về rồi. Mẹ, Đi, con hỏi này. Mẹ làm cái tờ giấy này từ khi nào ấy? đi. Tờ giấy gì ấy? Có thế ở trong gối đây đây. Mẹ làm tờ giấy này từ khi nào ấy? Con lấy cái này để làm gì? Đó là của mẹ cơ mà. Sao mẹ làm cái tờ giấy này? Có gì đâu. Mẹ lại lên trên đấy xong bắt Nhật hai mẹ con đấy xong viết cái tờ giấy này xong chuyển nhượng cái chỗ đất này cho mẹ. Con đọc hết rồi à? Cứ cho tao hết rồi. Nhưng mà mẹ làm như thế thì tốt cho hai mẹ con mình thôi. Có gì đâu. Tốt gì mà tốt? Sao mẹ làm thế? Trước con đã nói chuyện với mẹ rồi. Mình chỉ ở đây thôi. Sao mẹ lên tận trên kia làm cả cái tờ giấy như thế? Không. Mẹ đi làm thì cũng đúng thôi. Vì cái bà kia nó bảo trước con nó giao hết cái khu của nó rộng hơn. Nó nhiều hơn. Thì nó bảo cho hai mẹ con ở đây. Thì nó bảo bà cứ ở đi. Thế này thì tôi mới bác nó bảo thế thì bà cho tôi ở thật thì bà phải làm giấy tờ rõ ràng đi tôi mới ở, không thì sợ mai bà lại quỵt lại cái đất thì bà phải bắt nó làm giấy chứ có gì đâu, có sai đâu. Tự dưng lại đi đòi hai mẹ Nhật hai mẹ con cho cái ô đất này. Mẹ có bị làm sao không đấy? Để có đòi đâu, đi hỏi đến là các bà nó khác biết rồi, nó bảo cho rồi. Quét có lạ cái tính của mẹ nữa. Mẹ mà đòi không được xem. Không, mai con không tin con cứ hỏi nó xem nào. Nó khá bảo từ Đưa ra. nó bảo từ cho mà cho cái khu đất rồi mà hai mẹ con nó bảo cũng thương con mà con có chỗ ở đây. Cho con ở thôi. Chứ không phải là cho con lấy đâu. Và lại cái mảnh đất ở trên kia thì mảnh đất đấy thì hai vợ chồng con trước đây thì cũng cùng nhau mà làm ra tiền không mua để đấy. Thì con chuyện cho Nhật ở trên đấy thì có làm sao đâu. Hai mẹ con nó bây giờ nó cho ở thế này thì mai nó lại lấy đi làm sao? Mình có chỗ ở đâu? Mẹ phải lên đấy, tận đấy là hỏi rõ ràng, sao bảo ở quyết định cho thì nó viết giấy cho đàng hoàng mà. Sao mà mình còn có giấy trắng mực giấy trắng mực đen ở đấy thì mình mới có chứng cớ để nó nói lại. Không thì mai nó lại đồ đùng đùng về bảo ôi không cho hai mẹ con này ở rồi. Nó đuổi về thì mình lấy đâu chỗ ở. Thôi thôi, con không tính đi chỗ đấy đâu. Con đã bảo mẹ rồi. Con và lại bên Nhật ở đấy đấy, trước con cũng hỏi rồi. Bây giờ chỉ cho con hai mẹ con ở tạm đây thôi. Chứ đâu có bảo là mình phải lấy cái chỗ đất này để mẹ cứ tư tưởng bảo là lấy cái ô cái đổi ô này để hay là kiểu gì. Không phải mẹ đổi đâu. Bà kia bảo con cho trên ấy là được cái ao này, được cái bãi ruộng này, xong là có cả chỗ trồng rau này, cho cái nhà to nữa là nó đây nó cũng không sử dụng đến rồi. Thì mới làm giấy tờ bảo giao cho hai mẹ con ở đây. Con không tin đâu. Chắc chắn mẹ phải lên trên đấy mẹ ép rồi. Mẹ chỉ hỏi mỗi một chỗ bảo bà ơi bà để một tí chỗ để mai tao trồng tí ngô, nó bảo ôi cái đấy cho bà hết mà nó không dùng đâu. Làm gì cái chuyện dễ thế. Thân mà con, nó hai mẹ con một mình nó có làm được giờ nhiều đâu, cũng Hay làm là- ít thôi. Hay là mẹ lại lên trên đấy xong lại bảo là do con lại sai đi như là trước đó. Không, mẹ không nói thế đâu. Là bảo do con bảo mẹ đi lấy chỗ này chỗ kia nhá. Mẹ không nói thế đâu, mẹ chỉ hỏi thôi, bảo thế bà ở đây thì cái chỗ ở ngoài thì bà còn phải chuyển cho tôi hay là làm thế nào. Nó bảo tôi không ở đến đâu thì bà cứ ở đây, hai mẹ con cứ ở đấy đi này ạ. Có sao đâu con. Ai biết trước được. Không, Con không lại thì tính của mẹ đâu. Chắc chắn mẹ lên trên mẹ phải nói cái gì rồi. mẹ không nói gì đâu, mẹ làm đúng đấy con ạ. Mai mình không có chỗ ở đâu thì mình mẹ phải làm giấy tờ hết rồi phải giao cho mình chứ. Không thì mai mình ở thời gian thì bà đấy lại về quay về lại lấy cái số đất thì mình lấy đâu ở. Đó thì bây giờ mình không có chỗ rồi. Thì chẳng nhẽ mai mình không có chỗ mình lại đi lấy đất về bồi cái thửa ruộng đấy ở à. Ruộng là ruộng của nhà nước nữa. Mình còn không có ăn nữa. Thì là lấy ở đâu mà ở. Con chẳng muốn cãi nhau với mẹ đâu. Giờ con lên trên kia hỏi Nhật với mẹ trên kia đây xem thế nào đó. Có phải mẹ ép Nhật phải viết cái tờ giấy này không?
Không, Nếu mà mẹ mà ép Nhật viết cái tờ giấy đấy, mẹ không xong với con đâu. con không phải đi đâu. Mẹ đã nói làm xong là xong rồi. Với bà cái bà kia đã bàn hết rồi. Cả con dâu nó cũng bàn làm giấy tờ xong xuôi hết rồi. Con không phải lên đâu con ạ. Ai biết mẹ lên đấy mẹ nói cái gì? Không, Con đấy đâu. thôi không đi nữa. Thôi mẹ ở nhà đi. Con đi. Không lên nữa. Mẹ đã nói rồi. Đúng là con này đã nói rồi. Cái bà kia đã cũng hỏi rõ ràng, nó bảo ở cái quyết định cho mảnh đất này hai mẹ con ở đây, sau này muốn làm nào làm, thì nó ở trên thì nó rộng rãi, nó sướng hơn, còn gần đường nữa. Nói mãi rồi mà giờ vẫn phải lên xem. Đi hỏi nó à? Thu rồi. Thua rồi. Mẹ. Biết điều. Các bạn để cho hai mẹ Nhật hai mẹ con ở trên đấy. Không sờn đầu chạm vào cái gì nữa. Không nghe. Hỏi này ra. Tức thật đấy. Con là một cái thật. Lúc nào vào bảo cái gì cũng không nghe. Quá. Đây này. Còn không có cái gì ăn nữa. Đã còn lo từng bữa ấy. Thì cái bà người ta cho cái mảnh đất thì mình ở thì được rồi. Mà không phải lại đi hỏi tiếp. Bực thật đấy, đứa con này. Đấy, nhà thì nhà rộn thế này. Gật hết đây này. Chỗ không có chỗ ở. Bảo thì là không nghe. Mà mình ở cái nhà to thì không cho. Vẫn cho nó ở hết. Mình thì ở thế này, khổ thế này. Bây giờ nhà rộn đây này. Gật hết đây này. Đây còn mưa bé, mưa to thì còn có chỗ ngùi đây này. Bực quá. Hai mẹ con mình còn về nhanh nhỉ. Không thì trời mưa to thế này ướt hết người đấy. Vừa về đến nhà cũng mưa xuống rồi. Mà ngô này ăn ngọt thật nhỉ. Con mình nấu ngô ăn xong chuẩn bị nấu cơm ăn nhỉ con nhỉ. Trời mưa lần này chắc mưa đến Tết đấy nhỉ. Vừa mưa vừa có gió nữa, lạnh nữa. Lại gần Tết lắm rồi. Chắc mưa đến Tết đi. Con lại lên làm gì? Con lại lên đây làm gì đấy con? Con lên có chuyện với mẹ với Nhật đấy. Tại sao thì Con lên ngồi để nói chuyện. mẹ nuôi của con lên cũng bảo có chuyện mới lên. Con cũng bảo có chuyện mới lên. À không, con nay lên thì chuyện hôm nay con đi ở nhà ấy, con thấy con dọn giường mẹ con đi thì con thấy mẹ con để ở dưới gối ấy, thì có để một tờ giấy
Thì tờ giấy đấy thì con lúc đấy xem rồi. Thì tờ giấy đấy là tờ giấy mẹ con lên đây để bắt mẹ với em cho mảnh đất ở dưới à? À, con lên là chuyện đấy à? Thế thì con cứ ngồi xuống đi. Ngồi xuống nói đàng hoàng đi. Thế có phải là do mẹ con lên đây để ép Nhật với mẹ làm tờ giấy đấy không? Viết Có tờ giấy đấy mà. không? Mà mẹ nói đầu tiên ấy thì mẹ nói bảo cái chỗ đất đấy thì mẹ con vẫn cho ở, vẫn cho bà ở, nhưng mà bà bảo không tin đâu. Nó được mất nhà nhiều lần lắm rồi. Bây giờ nó không tin đâu. Thằng bắt mẹ con làm, nhưng mà mẹ bảo mẹ già rồi mắt kém mà mẹ không biết làm viết đâu. Rồi bắt con gái của mẹ viết. Thế mẹ con có nói gì bảo là con ở nhà con bắt mẹ lên đây để làm cái tờ giấy đấy để bắt cho Nhật chuyển nhượng cái mảnh đất đây không? Mẹ có nói cái gì để bảo là do anh bắt mẹ lên không? Con bảo lên đâu. Nó khắc tử lên, nó bảo là bắt hai mẹ con phải làm cái giấy. Xong là mẹ nói như thế, xong nó bảo nó không tin mẹ là mẹ con mày đâu. Phải làm bắt buộc bà mày mắt kém không biết viết thì cho con gái viết. Con dâu mày phải viết cho một tờ cho mẹ, không thì mẹ không tin hai mẹ con mày đâu. Thế nói thế là mẹ nghĩ là thôi cứ biết cái tờ giấy, bảo con gái biết cái tờ giấy để cho bà đi về đi. Vâng, thì con cũng thấy tờ giấy đấy thì con thấy bất ngờ, cho nên con cũng nghĩ là chắc là mẹ lại lên đây xong là lại ép Nhật với mẹ, là bảo là do con bắt mẹ lên đây để đòi một mảnh đất đấy, thì con cũng không được bảo mẹ con đâu. Cái này là chắc do mẹ con tự giác lên lên đòi với mẹ thôi. Nó khắc tử chắc mẹ nghĩ là chắc tử lên thôi, không thể nói đến con đâu. Vâng, con chỉ nghĩ là sợ mẹ lại như đợt trước ấy, bảo là lên đòi nhà của mẹ với em ấy, thì là bảo là do anh xúi giục lên. Mà thật Nó sự lên thì nó anh nói không thế biết. này, con ạ, nó bảo là bây giờ đấy hai mẹ con của con đấy thì cho cái số đất này mẹ con mẹ ở rồi, bây giờ cái chỗ ở dưới này thì đất của mẹ đấy thì mẹ phải cho hai mẹ con ở. Xong mẹ bảo thế bà ở thì cứ ở thôi, tôi có cấm đâu. Bảo, Thì như thế thì không tin, bắt buộc phải làm cái giấy cam kết mới cho, mới tin. Không là cho con gái làm thôi, biết thôi. con cũng lên đấy, thì con cũng nói với mẹ với Nhật luôn, con không cần phải làm cái tờ giấy đấy đâu, thì con cũng chỉ ở một thời gian đấy thôi. Con thì nói thế thôi, nhưng mà mẹ của con thì không được đâu. Nó bắt phải hai mẹ con phải làm giấy nó mới tin tưởng. Nó còn nói bảo mẹ bảo là ở đây ấy, mẹ con ấy thì có ao, có ruộng, có đất. Xong là ở cái chỗ đất của mẹ đấy thì cũng có mấy thửa ruộng, bảo mẹ cho nó đê. Không thì đây còn mẹ con mẹ ở thì còn có ao, có ruộng, có vườn. Ở dưới kia thì có ruộng mẹ cũng phải chia, phải cho nó hết. Xong mẹ cứ ở thôi, cho nó thôi, mẹ con cũng chả làm đến đâu. Để nó. Bây giờ mẹ con thì tính của mẹ con là vậy rồi, thì con nói gió với mẹ với Nhật là thực sự thì con sẽ không lấy cái gì đâu. Con cũng đợt trước con có hỏi mẹ rồi, con bây giờ thì hiện tại con chưa chỗ ở, con chỉ ở tạm đấy mới xem một thời gian xem nào đã, để xem mai mốt con xoay sở được chỗ nào thì con sẽ chuyển đi. Nếu mà con không có chỗ ở thật ấy thì lúc đấy thì con cũng mới sẽ ở đấy. Mà hiện tại bây giờ con không ở đấy thì ở đâu? Và trước mắt bây giờ thì con cũng chưa có chỗ ở, cho nên thì con vẫn phải ở đấy thôi. Con cứ ở đấy đi, thỉnh thoảng lâu lâu hai mẹ con sợ cái đám nương quế rậm thì mẹ con lại đi phát một tí là được mà. Sao đâu, cứ ở đi. Còn cái chuyện đất giấy tờ nhà của em đấy ấy, thì đợt trước anh cũng có nhờ địa chính xá rồi, sang tên đổi chủ cho em rồi. Thì bây giờ vừa rồi anh cũng vừa điện hỏi rồi, thì địa chính xá bảo là bây giờ đang làm rồi, thì chắc phải qua Tết đi mới được sổ. Thì qua Tết nếu mà được sổ ấy thì anh sẽ cầm cái sổ đỏ đấy lên cho em, thì lúc đấy thì em chính tên chính chủ rồi. Lúc đấy thì kể cả mẹ có lên làm gì thì em không phải lo nữa,
Nhưng mà chuyện đấy con phải làm nhanh nhanh nhé, không thì mẹ lo là sợ mẹ của con ấy. Cái tính nó sống khác lắm, có lúc về nó lại nói nọ nói kia. Sao đâu mẹ, thì chỉ chờ thêm mấy hôm nữa là có rồi mà, giờ chỉ cần qua Tết chắc là đều có đấy. Nhà liều còn có gà vịt nhiều nữa, tí nó về thấy nhiều vịt gà thôi nó khắc từ bìa chuyển ra nói nọ nói kia, xong là mẹ không chịu được, mẹ cũng thấy tức. Hai mẹ con ấy thì cứ yên tâm ở đây đi, còn con ở ngoài kia ấy, thì con đã tự lo thôi. Còn cái chuyện giấy tờ ấy thì nãy anh thấy rồi, anh cũng có cầm lên. Đấy, bây giờ thì em cầm đi, em cầm đi. Còn cái chỗ đất ở ngoài ấy, không, anh sẽ không nhận đâu, vì chỗ đất ở ngoài anh chỉ là mượn anh ở tạm thôi, chứ không phải anh lấy đâu. Còn em tờ giấy thì em làm gì làm, không làm thì em vứt đi cũng được. Cho mẹ lấy mấy quả ngon cho con về nướng ăn á. Không lấy đâu mẹ. Lấy mấy quả về đi con. Con ơi, cho mẹ đó. Con không lấy đâu. Mấy quả mua về nướng ăn này, không đợi đâu mẹ đâu, đúng là bỏ con gái mình trong lòng, nó làm một tí với mẹ mình. Con đây, rồi mấy quả ngô con cũng thường con cũng không cầm nữa, hay là ghét mẹ con mình, cho ngô cũng chả thèm cầm cái gì. Này. Bỏ nhau thì bỏ chứ, là mẹ mình cho ngon một tí mấy quả ngô về để nướng ăn, cũng phải cầm về chứ. Bỏ nhau rồi cho một tí ngô cũng không chịu cầm. Thế nào? Cái bóng này cho vào con ạ, cái này cho đây con chín được đấy. Chúng con lên đây để cái tờ giấy đấy á. Không biết các bà đấy có biết không? Nếu các bà đấy biết á, là lên làm phiền hai mẹ con thôi. Con thì nói như thế thôi, nhưng mà tính mẹ là khác thôi. Biết con nó mang lên xem, tí này lại lên lại chửi hai mẹ con mình rồi mà. Mẹ nghĩ không sai đâu. Con ngồi đây xem nồi cơm nhé. Mẹ lên nhà lấy áo cho con mặc. Nó lạnh quá.